Sám từ vân hay sám nhất tâm, từ vân phước đức lớn thay. Làm văn phát nguyện truyền nay lâu dài, một lòng mỏi mệt không nài, cầu về cực lạc ngồi đài liên hoa. Cha lành vốn thiệt Di Đà, sôi hào quang tình trôi lòa thân con, thầm sâu ơn Phật hằng còn. Con nay chánh niệm lòng son một bề, nguyện làm nên đạo Bồ Đề, chuyên lòng niệm Phật cầu về Tây Phương. Phật xưa lời thể tỏ tường, 48 nguyện dẫn đường chúng sanh, thế rằng ai phát lòng thành, nước ta báo vật để dành các ngươi. Hiện nam tinh nữ mỗi người chỉ thầm tưởng Phật niệm 10 tiếng ra. Ta không rước ở nước ta, thề không thành Phật chắc là không sai. Bởi vì tin tưởng Như Lai, có duyên tưởng Phật sống dài vô cùng. Lời thề biển rộng mến mông, nhờ nương đức Phật thoát vòng trần lao. Tội mòn như đã mài dao, phước lành thêm lớn càng cao càng dày. Cầu cho con thác biết ngày, biết giờ biết khách biết rài tánh linh. Cầu cho bình khổ khỏi mình, lòng không triều mến chuyện tình thế gian. Cầu cho thần thức nhẹ nhàng, in như thiền định họ bàn thuở xưa. Đài vàng tái Phật bưng chờ, các ông Bồ Tát bây giờ đứng trong. Rứa con thật đã nên đông, nội trong giây phút thải đồng về Tây. Xem trong cõi Phật tốt thay, hoa sen đua nở tanh nái sạch trần. Hồi này thấy Phật chân thân, đặng nghe pháp nhiệm tâm thần sáng trưng. Quyết tu độ chúng phàm dân, đủ lời thể nguyện Phật ấn rộng dài. Phật thể chắc thiệt không sai, cầu về tịnh độ ai ai tình lòng. Mà nguyện về tịnh độ một nhà, hoa sen chính phẩm là cha mẹ mình. Hoa nở rồi biết tánh linh, các ông Bồ Tát bạn lành với ta. Sám tình thế cõi hồng trần, người thân trăm tuổi kiếp phù sanh thay đổi mấy lần.
có thân nên khổ vì thân, bởi xưa chân tánh niệm lầm say mê. Nhân vô minh vọng tình nhiễm trước, thọ tưởng hành thức nghiệp duyên, luân hồi sanh tử lộn quanh, ra vào ba cõi xuống lên sáu đường. Đời dĩ vãng tam hoàng ngũ đế, khó toan phương cải thế mạng trường, nhưng là diệu dược thần phương. Dễ đau cứu hết mạng vong số người, thuốc linh đơn tài ý biện thước, cũng nan điều hết được bệnh nhân. Hữu tình hữu hoại là thân, có đâu sống mãi ngàn năm trên đời. Trường danh lợi lăng xăng lui tới, an công hầu sớm tôi đua chiên, sang giàu nghèo khổ lộn xen, chung quy rồi cũng một phen tan tành. Ai lừng lấy vua Tần hoàng thi, tiếng anh hùng cai thế hạng vương, quyết lòng thấu đạt giang sơn, về đâu ý định sao hơn mạng trời. Chẳng lâu đời nghiệp Tần ngắn ngùi, sông ô gian hạng võ bỏ mình, hớn trào hàng tính công nghìn. Tề vương đại ánh dễ mang đằng nào, họ thạch vào của bao kể xiết, mà bây giờ còn để lại đâu. Tuổi nhan hồi bấm hai yếu số, xong tám năm bành tố mạng trường. Xanh mài với tóc bạc sương, sông lầu thác yếu một đường khác chi. Mùi tục lụy đắng cay mấy nồi, ba đinh chung nhiều nỗi nhọc nhằn. So tài đấu trí dại khôn, cộng danh phu quý mộng hồn hoàng lương. Cảnh vô thường tan thương biến đổi, người lẽ đâu sớm tôi an nhàn. Sanh giả không tự giả không, mà mấy ai trăm tuổi uổng công lo đời. Còn chút hơi ai ơi nghĩ lại, muôn việc đời cả thải đừng mong. Văng đi ba tấc hơi đồng, mà bao nhiêu sự nghiệp còn mong chút gì. Dầu của tiền vạn thiên chất chưa, bậc vương hầu khanh tương vĩnh huê, ơn thâm nghĩa trọng tận tình, đem ra chuộc thế mạng mình được chăng. Có chi bằng tìm phương thế độ, niệm Di Đà giác ngộ thiền tâm. Đạo là vô thượng thầm thâm, nếu không sớm gặp kim tầm dễ chi. Xét thân này một khi gặp gờ, để mất rồi muốn thở khó toan. Kiếp người sanh giữa trần gian, nhờ nôi trưởng đặng thiện căn lâu đời,
vậy mấy lời hôm nay tỉnh giác, nguyện vong hồn khoái lạc siêu sanh. Bao nhiêu những việc thiền trình bây giờ thôi cũng phải đành hoàn lương. Một khoảng đồng hoa bậc tâm chôn xác, ôi đành cho đất cát lấp vùi. Biệt ly là cảnh ngậm ngùi, bi tâm than biệt năm mồ ngàn thu. Bóng trăm du nghìn đầu ác xế, tháng ngày qua quạnh quẻ một phần. Gió mưa nắng tuyết bao lần, cố kim lai vạn tử sanh một đàn. Cõi đinh hoàng trần gian chung cành, kiếp luân hồi không rành thoát ly. Mong chờ pháp luật hộ trì, xa mê tùng giác tiêu diêu lạc thành. Nguyện vãng sanh về miền cực lạc, dứt hết liền ác nghiệp trần lao. Liên hoa chính phẩm đặng vào, thừa trường xuân tự tại thiếu giao hưởng nhàn. Nam mô Tịnh Độ Lạc Bang, nguyện phóng hồn đặng Tây Phương mau về. Sám đại từ mười phương cõi Phật hằng xa, pháp phương thứ nhất Di Đà lớn thay, cảm oai đức Phật cao dày. Hoa sen chính phẩm độ nai phạm tình, con xin có Phật gửi mình. Một bề cải giữ theo lành mà thôi, phước lành bằng chút mày trời lá gắn làm cho trọn lòng con chẳng rời. Nguyện đồng niệm Phật độ người, cầu cho cảm ứng theo thời hiện ra. Mạng duyên thấy Phật Di Đà, Tây Phương coi Phật sáng lòa mắt con. Kẻ nghe người thấy tiếc ôi, khiến cho ai nấy lần hồi tu theo. Rõ đường sanh tử các điều, y như Phật nguyện dắt diều chúng sanh. Dứt lòng phiền não mê tình, không lường phép nhiệm nguyện hành học tu. Thể nguyện đổ hết phàm ngu, điều nên đạo Phật ngao du giúp đời. Lòng này chẳng dám lãng rơi, hư không dù hết nguyện con còn hoài. Nguyện cho cây cỏ đá chay, bò bay bay gửa các loài thung dung. Một là nguyện Phật thần thông, chứng minh đệ tử thành công lâu dài. Hai là nguyện lại Như Lai, cầu cho già trẻ gái trai làm lành. Ba là nguyện phát chí thành, cúng dường tam bảo.
lão tử sanh khỏi nàng. Bốn là nguyện dứt nghiệp oan, vừa qua biển khổ ba đường thoát ra. Năm là nguyện học thiền na, bạn lành nương cây thầy tà lánh xa. Sáu là nguyện Phật nói ra, xoay vần chánh pháp khắp tòa đặng nghe. Bảy là nguyện Phật chở che, ở đâu dạy bảo người nghe tỏ lòng. Tám là nguyện Phật ở chung, mấy lời Phật dạy học cùng với nhau. Chín là nguyện trước nhớ sau, thuận theo thế tục giảm đau trái người. Mười là nguyện khắp trong đời, xoay mình lướt tới thẳng đời lạc ban. Tu là cõi phúc, chữ rằng công đức vô lượng. Thập phương chư Phật thường thường độ sanh. Ai ơi gắng chí tu hành, để sao đến được vô sanh mà nhờ. Người đời sớm biết trí cơ, gương lưu vì bụi trăng mở vì mây. Chở che nhờ đức cao dày, dẫu tu cho mấy chẳng tày tu tâm. Đường mê sinh chớ bước lầm, não phiền cũng bởi thân tâm của mình. Trở nên hại vật sát sanh, tu nhân tích đức mới thành thanh cao. Cuộc đời như giấc chiêm bao, công danh phú quý khác nào lửa diêm. Phật tiên xưa cũng người phàm, tính thời làm Phật mê làm chúng sanh. Nhớ xưa vương khai thạch sùng, dẫu cho ngàn tư muối chung một thời. Của đời trả lại cho đời, giàu sang mà khỏi luân hồi đặng chăng. Đổi thay mái tạo không ngần, bức tranh vân cầu mấy tầng xa xa. Khuyên đừng trách lẫn trời già, đáo đầu thiên ác chánh tà khác nhau. Quả nhân chẳng trước thời sao, gầm cơn bao ứng chậm mau mấy hồi. Người đời nghĩ đó mà coi, giờ không toan liệu sao rồi làm sao. Khuyên đường nãy chút công lao, nhắm vào bờ giác tầm vào tận nơi. Tâm minh vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có hoa ngoài mình đâu. Trừ nghiệp chương giải oan gia, trì trai niệm Phật ấy là công phu. Tháng ngày thâm thoát phù du, bóng qua cửa sổ dễ hầu trở lui.
thiện căn trước đã tại bồi, đèn khiêu mới sáng ngọc dồi mới sinh, tránh vòng lục dục thất tình, ấy là khỏi lời vô minh vương nhầm. Rõ ràng phước tội tại tâm, mình làm mình chịu không lầm mấy mai, mau tham tràn khắp xưa nay, lợi danh biết mấy cho đầy lòng ai. Chợ ham chen lăn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong, vương còn biết mến trăng trong, người xa vào chốn bụi hồng làm chi. Hãy theo chánh lý mà suy xét cho thâu đau, vô vi đạo thường, tu hành sớm tối lo lường, đừng tham những cảnh vô thường thế gian, cho hay hoa nở cũng tàn, pháo mà kêu lớn càng tan xác nhiều, chi bằng tìm chốn tiêu diêu, nương theo cõi Phật khỏi điều thị phi, dồn lòng niệm Phật A-di, sớm trừ vọng niệm hiếu kỳ tự sanh. A-di-đà Phật chứng minh, chi tâm quy mạng phù sanh chẳng cầu, căn lành phước thuê trồng sâu, rõ thông mùi đạo nhiệm màu lâm thai. Hoa sen thượng phẩm cao dậy, Tây phương tịnh độ định ngài vãng sanh, ai ơi gắng chí tu hành, cho mau kết quả quốc thành chẳng qua. Chúng con phát nguyện thiết tha, cầu về cực lạc Di Đà phóng quang. Sám hối nguyện cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem giả chi thiện thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ giả phàm, nên chi kết tạo dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gầm âu khó lường, xuống lên ba cõi sau đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vai vai trả trầm luân, gian nan thông khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nỗi đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tranh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn.
Như xưa có phạm điều răng, gây nên tội lỗi nhổ nhẫn đau lòng. Thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quay sinh chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành. Ngày đêm giữ giả sắc đinh, trao dồi đạo đức sử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dừa chai lạc nhiệt lòng say xưa. Tính hồn chuông sớm mỏ trương, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ tam bảo ái lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt dìu. Nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình sai xưa ảo ảnh mến hình mộng du. Bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện ra bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo đợi. Lòng không sai đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều liên ai mê si, nồi gương bác ai từ bi trao lòng. Sửa tâm như đó sen hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành niệm niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn. Nguyện về nơi cõi lạc ban, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh. Cuối nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin. Nguyện